Đây hôm nay là mình giới thiệu cho các bạn là để khi mua cái micro mà không dây của cái shop này. Tên shop trên Shopee là Loa Kéo Sĩ thành phố Hồ Chí Minh. Còn trang Facebook, trang Facebook là đây, quay. Rồi mình mua về mở ra thì khi mà mình kết nối với lại cái loa Bluetooth này á, qua cái jack âm thanh đó thì tiếng rất là nhỏ. Alo, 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 alo. Thì mình mới bắt đầu kiểm tra và mình gắn qua máy tính á, tiếng vẫn rất nhỏ trong khi bình thường loa này rất là to. Thì mình mới bắt đầu nghĩ là có thể là do cái siêu của hàng mới ở trong cái màn micro này là nó còn siêu nên cản cái âm thanh để cho mình nói không được. Thì sau khi mình kiểm tra mình mở ra thì phát hiện á, cái sản phẩm này á, là thực tế đó là cái sản phẩm không chỉ là cũ mà nó còn đã qua sửa chữa rồi, nên cái chất lượng của sản phẩm nó rất là kém. Đây các bạn có thể xem, tại mình tí để mình mở ra. Đây là cái đoạn dây đồng, cái đấu nối vẫn còn cái mép hàng để mình lấy nét lại, vẫn còn cái mép hàng. Đây mặt bên này thì hoàn toàn là không bị đấu nối. Rồi đây là cái micro mà đã qua sửa chữa. Còn đây cái còn lại cọc dây hoàn toàn bình thường. Thế nhưng mà khi mình phản ánh với shop á, là shop vẫn nói, vẫn bao biện cái là hàng điện tử có lỗi. Tôi hỏi các bạn á, hàng điện tử có cái lỗi nào mà đấu được cái sợi dây đồng to như thế này không? Nên mà các bạn khi mua các thiết bị á, nhất là trên Shopee, trên mạng di động á, trên mạng thương mại điện tử á, cần hết sức chú ý, kiểm tra thật kỹ, nhất là đối với những cái shop như thế này.